Một video cũ rò rỉ mới đây đang khiến cộng đồng mạng bùng nổ. Khi xem lại những thước phim ấy, nhiều người hâm mộ Tiêu Chiến đã vô cùng xúc động. Đó là một buổi tiệc nhỏ diễn ra vào năm 2020. Không có sân khấu rực rỡ, không ánh đèn flash của báo chí, chỉ là một căn phòng ấm áp, vài nhạc cụ, tiếng đàn, tiếng hát và những nụ cười thân tình. Ở một góc bàn, Tiêu Chiến ngồi cạnh nữ nhà văn Vạn Phương và một số tiền bối trong giới kịch nghệ. Anh vừa cười vừa hòa mình vào giai điệu, ánh mắt dịu dàng, thoáng một nét bình yên hiếm có. Khoảnh khắc giản dị ấy lại chạm đến hàng triệu trái tim, bởi nó gợi nhớ về một thời kỳ đầy dông bão. Năm 2020, Tiêu Chiến vướng vào khủng hoảng mang tên 227, một biến cố tưởng như không lối thoát. Từ đỉnh cao danh vọng sau Trần Tình Lệnh, anh bị cuốn vào vòng xoáy công kích dữ dội. Hàng loạt thương hiệu quay lưng, phim bị hoãn chiếu, các nền tảng hạn chế sự xuất hiện của anh. Trên mạng, những lời lẽ cay nghiệt dồn dập, không để cho một nghệ sĩ trẻ có cơ hội giải thích hay thở lấy một hơi. Đã có lúc, nhiều người hâm mộ lo sợ rằng sự nghiệp Tiêu Chiến sẽ chấm dứt chỉ sau một đêm. Thế nhưng đoạn video rò rỉ hôm nay lại cho thấy một câu chuyện khác, câu chuyện của sự nâng đỡ và tình người. Giữa những ngày u ám nhất, Tiêu Chiến không hề đơn độc. Bên cạnh anh là những người bạn, những bậc tiền bối trong giới văn nghệ. Họ không nhìn anh qua lăng kính scandal, mà nhìn anh như một con người, một nghệ sĩ trẻ đang vật lộn để giữ vững niềm tin vào nghệ thuật. Ngồi cạnh Tiêu Chiến hôm ấy là nhà văn Vạn Phương, con gái của đại văn hào Tào Ngu, tác giả kiệt tác Lôi Vũ. Bà từng nói với Tiêu Chiến, nỗi đau rồi sẽ cho thấy một mặt tích cực đối với người biết theo đuổi cuộc sống. Lời nói ấy đặt vào thời khắc 2020, chẳng khác nào một ngọn nến nhỏ thắp lên giữa căn phòng đầy bóng tối. Nó không thể xóa hết cay nghiệt, nhưng gieo một niềm tin, nếu kiên định bước đi, đau thương sẽ trở thành sức mạnh. Và thật vậy, 5 năm sau, khán giả có thể chứng kiến lời nói ấy thành sự thật. Tiêu Chiến đã biến những ngày bị dè bỉu thành chất liệu nghệ thuật. Trong nhân vật bệnh nhân số 5 của Như Mộng Chi Mộng hay Tàng Hải trong Tàng Hải truyện, anh không chỉ diễn một nhân vật mà còn hóa thân trọn vẹn vào những số phận nhiều mất mát. Người ta thấy trong ánh mắt anh sự u uẩn, sự kiêu hãnh, sự quyết liệt, tất cả được tôi luyện từ những trải nghiệm 2020. Nỗi đau ngày nào không còn là gánh nặng, mà trở thành đôi cánh đưa anh đến đỉnh cao diễn xuất. Đoạn video chỉ vài phút thôi, nhưng sức gợi vượt xa hơn thế. Nó nhắc rằng, đằng sau mỗi thành công rực rỡ là những khoảng tối mà công chúng ít thấy. Trong khoảng tối ấy, một nghệ sĩ cần tình người, cần một câu nói, một ánh mắt để không gục ngã. Nếu không có những buổi tối ấm cúng như thế, nếu không có những tri kỷ nghệ thuật như Vạn Phương, có lẽ khán giả hôm nay sẽ không được nhìn thấy một Tiêu Chiến rực rỡ của năm 2025. Sự xuất hiện của Vạn Phương bên cạnh Tiêu Chiến cũng mang ý nghĩa đặc biệt. Bà là con gái của một đại văn hào, từng dạy cả một thế hệ về nhân cách nghệ sĩ. Sự đồng hành ấy giống như một nhịp cầu, nối tinh thần bất khuất của văn chương Trung Quốc với hành trình của một nghệ sĩ trẻ đương đại. Nhìn vào hình ảnh ấy, người ta không chỉ thấy một bữa tiệc vui vẻ, mà còn thấy sự truyền thừa của sức mạnh tinh thần. Bữa tiệc hôm ấy, với hơn 10 gương mặt quây quần bên nhau, không chỉ là một cuộc gặp gỡ, nó giống như một điểm tựa. Người ta trò chuyện, cười nói, hát ca cùng nhau, như để nhắc nhở Tiêu Chiến rằng ánh sáng sân khấu có thể tắt, dư luận có thể quay lưng, nhưng tình người thì vẫn ở đó. Và đôi khi, sự ấm áp bình dị ấy còn quý hơn cả những tiếng tung hô ngoài kia. Sau này, nhà văn Vạn Phương từng chia sẻ, trong giai đoạn Tiêu Chiến chịu nhiều áp lực nhất, tôi đã nhìn thấy một nghệ sĩ trẻ kiên cường. Cậu ấy chọn cách im lặng, lấy lao động nghệ thuật để chứng minh giá trị của mình. Lời ấy, đặt cạnh những hình ảnh trong video, càng cho thấy rõ anh thật sự không bước đi một mình. Khoảnh khắc nhỏ bé trong đoạn video không chỉ ghi lại một buổi tối bình thường. Nó là bằng chứng rằng, ngay cả khi bão tố nổi lên, Tiêu Chiến vẫn có những tri kỷ nghệ thuật, vẫn có những vòng tay sẵn sàng che chở. Chính những điều giản dị ấy đã giữ cho anh niềm tin, để rồi nhiều năm sau, anh có thể đứng trên sân khấu với một tâm hồn rực rỡ. Năm 2025, khi đoạn video được khui lại, cộng đồng mạng không chỉ bàn về ai ngồi cạnh ai hay ai đã hát bài gì. Thứ khiến người ta rơi nước mắt chính là cảm giác, thì ra, ngay trong giai đoạn bão tố nhất, Tiêu Chiến vẫn được yêu thương. Thì ra, ánh sáng không bao giờ tắt hoàn toàn. Nó có thể yếu ớt, nhưng vẫn tồn tại, để một ngày nào đó bùng lên mạnh mẽ. Có thể nói, đoạn video ấy là một lát cắt lịch sử. Nó chứng minh rằng, năm 2020 không chỉ là năm đen tối của Tiêu Chiến, mà còn là năm của sự nâng đỡ. Đó là năm mà tình người được thắp sáng trong bóng tối, để giữ cho một tài năng không lụi tàn.
Và cũng từ sự nâng đỡ âm thầm ấy, hôm nay chúng ta mới được thấy một Tiêu Chiến kiêu hãnh, bản lĩnh và đầy sức sống. Đoạn video này đã để lại một thông điệp sâu sắc. Sức mạnh để bước tiếp đôi khi không đến từ những tiếng tung hô ngoài kia, mà đến từ một nụ cười, một bữa tiệc nhỏ, một câu nói giản dị. Chính những điều tưởng chừng bé nhỏ ấy đã tạo nên một nghệ sĩ vĩ đại. Và với Tiêu Chiến, chúng đã giúp anh biến đớn đau thành nghệ thuật, biến thử thách thành vinh quang. Thời gian trôi qua, những sóng gió rồi cũng lắng xuống. Nhưng ký ức về sự ấm áp trong những ngày giông bão sẽ mãi là điểm tựa. Với Tiêu Chiến, tình người ấy đã biến bóng tối thành ánh sáng, biến cô đơn thành sức mạnh. Nó là minh chứng rằng, ngay cả trong bóng tối, Tiêu Chiến vẫn có tri âm. Và có lẽ, đó mới là món quà quý giá nhất mà cuộc đời dành cho anh. Mình là Như Mây, đưa tin từ kênh Giải trí 8790. Hãy like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng các ngôi sao mà bạn yêu quý. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.